Tôi miễn phí giúp đường muội giao hàng. Vậy mà cô ấy lại nói tôi làm hỏng hàng. Mở miệng đòi tôi bồi thường 2 triệu tệ. Tôi không đồng ý. Cô ấy liền mang người đến đánh tôi mất mạng. Mở mắt ra, tôi sống lại vào lúc đang trên đường giao hàng đến công ty đường muội. Anh ơi, anh đến đâu rồi? Hàng khá gấp đấy. Trong trường hợp đảm bảo an toàn, hãy giao đến nhanh nhé. Đường muội, xe anh tự nhiên bị hỏng rồi. Sao thế? Có nghiêm trọng không? Có cần em gọi người đến giúp không? Anh tự xử lý được không? Chắc chưa sửa được ngay đâu. Em đặt đơn trên nền tảng đi. Tìm tài xế khác đến lấy hàng nhé. Anh ơi, hàng của mình đúng là đang rất gấp. Nếu xe không sửa được, vậy em đặt đơn nhờ người khác giao hàng vậy. Được, vậy em làm nhanh nhé. Sau khi tắt điện thoại, tôi luôn cảm thấy mọi chuyện không đơn giản như vậy. Vì thế tôi mở thùng xe, kiểm tra lại mấy thùng hàng trị giá hàng triệu tệ. Sắp bị hỏng, nhưng không ngờ được. Đường muội đáng lẽ phải chờ nhận hàng ở công ty, lại xuất hiện tại hiện trường. Anh thế nào rồi? Xe vẫn không đi được. Đây, tiền đây, anh cầm lấy. Đường muội, xe sửa được rồi. Anh vừa định gọi cho em đây. Nói là không cần điều xe nữa. Không sao, xe đã đến rồi. Em kiểm hàng rồi chuyển sang xe khác là được. Thôi, đừng thế nữa. Hàng hóa đắt đỏ như vậy, đừng làm hỏng đấy. Sau đó, tôi vừa nói vừa kéo đường muội ra. Tiện tay đóng thùng xe lại. Còn đưa 100 tệ vừa nhận cho tài xế mới đến. Rồi bảo anh ta đi. Đường muội cũng không nói được gì thêm. Đánh lên xe của tôi. Cô ấy lại lấy ra một tờ tiền. Anh thất nghiệp hơn nửa năm rồi. Cũng không dễ dàng gì. Sao lại để anh trả tiền được chứ? Nếu không phải cô ấy có ý hại tôi, cô ấy hoàn toàn có thể chờ ở công ty. Không cần thiết phải đến hiện trường. Lại càng không cần phải tại chỗ như vậy. Tôi liếc nhìn cô ấy bằng khóe mắt. Chủ yếu quan sát tay và túi áo của cô ấy. Xem có giấu gì không. Giờ tôi đang ở ngay bên cạnh. Nếu cô ấy muốn giở trò thì không thể lộ liễu. Kết quả, tôi thật sự phát hiện cô ấy luôn dùng tay trái giữ cổ tay phải. Lúc nghe điện thoại, cô ấy vô thức hạ tay phải xuống, dường như muốn che giấu điều gì đó. Nhận ra ý đồ của cô ấy, tôi cũng thở phào nhẹ nhõm phần nào. Chở hàng gì vậy? Quý lắm sao? Ừ, quý lắm. Giá đến mấy triệu đấy. Mấy triệu? Đắt thế sao không nói sớm? Giao qua nền tảng thì an toàn hơn. Không sao đâu, anh Địch. Em rất tin tưởng vào kỹ thuật lái xe của anh. Giao qua nền tảng thì rắc rối lắm. Nhỡ làm hỏng thì sao? Nhỡ làm hỏng thì sao? Anh mà đền nổi chắc. Hỏng cũng không bắt anh đến đâu. Cứ yên tâm chở đi. Việc sửa xe rõ ràng là để bẫy tôi. Lại còn dám mạnh miệng nói không bắt tôi đền. Rốt cuộc là tôi đã đắc tội gì với cô ấy? Chẳng lẽ là chuyện vay tiền trước đây? Mấy năm trước, ba của đường muội, cũng chính là chú tôi, nhập viện vì ung thư. Cả nhà họ chạy khắp nơi vay tiền, nhưng không được bao nhiêu. Gia đình tôi nghe tin dữ, lập tức đưa cho họ 20.000 tệ. Nhưng về sau, khi điều trị kéo dài, dù đổ bao nhiêu tiền vào, vẫn không thấy kết quả gì. Họ tìm khắp nơi cầu cứu, mà không được gì. Dì tôi nửa đêm sang nhà tôi khóc, cầu xin gia đình tôi giúp đỡ lần nữa. Tôi là người đã từ chối. Không lâu sau đó, chú tôi qua đời. Cho đến giờ, họ vẫn chưa nhắc đến chuyện trả tiền. Đường muội dạo này có dư giả không? Khá ổn, sao vậy anh? Tôi cũng biết, cô thất nghiệp hơn nửa năm rồi. Ba cô bên kia còn phải mua thuốc điều trị nữa. Lúc chú mắc bệnh, nhà em mượn của nhà anh 40.000 tệ. Chuyện đó em không biết nha. Có vẻ gì không nói với em. Chắc sợ em áp lực. Không sao, để gọi cho dì hỏi thử. À này, sắp Tết rồi, giữ gìn sức khỏe đấy. Đừng quên thích video nhé. Tôi giúp đường muội giao hàng miễn phí. Thế mà cô ấy lại bảo tôi làm hỏng hàng. Mở miệng bắt tôi đền 2 triệu tệ. Sau khi tôi từ chối, hắn lại dẫn người đến đánh tôi. Đến chết, trọng sinh một lần nữa. Tôi nhất định bắt đường muội trả giá xứng đáng. Dì ơi, bây giờ con đang ở với đường muội đây. Nói chuyện về việc chữa bệnh cho chú rồi. Con thất nghiệp hơn nửa năm, không có nguồn thu nhập nào cả. Con hỏi đường muội,
Nó bảo không biết gì về chuyện đó. Con nói đến số tiền 40.000 mà nhà con cho vay đúng không? Nó biết mà. Ngày chú con mất, dì đã dặn nó rồi. Vậy tiền này, nhà con có thể trả lại được không? Tôi quay sang nhìn Đường Muội. Đường Muội không nói gì. Vẻ mặt rất khó chịu. Xem ra chuyện này do nó gây ra. Dì tôi chắc không liên quan. Tôi cúp máy. Chưa kịp nói gì thêm, Đường Muội đã trách móc. Anh à, nói thật là hôm nay em thấy rất thất vọng. Sao anh có thể đòi tiền em vào lúc này? Vậy thì sao? Sau khi ba em mất, mẹ em đau khổ vô cùng. Mới chưa đầy 1 năm, anh đã nhắc lại chuyện cũ. Anh nghĩ làm vậy là đúng sao? Tôi nghĩ mình không sai. Tôi cũng rất buồn vì cái chết của chú. Nhưng ba tôi cũng cần tiền chữa bệnh. Ông ấy cũng cần sống, phải không? Im đi, ba tôi mất là tại các người. Rõ ràng sau đó gia đình anh có tiền. Sao lại không đưa cho chúng tôi? Ba anh mắc bệnh nhưng không nguy hiểm đến tính mạng. Còn ba tôi thì ở ranh giới sống chết. Ồ, ai nói với em là nhà anh có tiền? Ba anh bệnh, nhà anh cũng đang gánh nợ chồng chất đấy. Lúc trước số tiền 20.000 cho nhà em vay là anh phải chạy vậy khắp nơi, nhờ vào bạn bè mới vay được. Nhà anh có nhà mà. Bán nhà đi chẳng phải sẽ có tiền sao? Đường Muội, nhà anh không có nghĩa vụ bán nhà để giúp gia đình em. Bán nhà rồi, cả nhà anh phải ra ngủ ngoài đường chắc. Dừng xe lại, tôi muốn xuống xe để dỡ hàng. Tôi không cần anh chở nữa. Được, vậy thì tự em tìm người mà chuyển. Anh sẽ không tham gia vào nữa. Đường Muội không để ý. Xuống xe, chạy ra phía sau cốp xe định mở cửa. Lúc này, tôi bất chợt nhận ra cổ tay phải mà cô ta vẫn giấu sau lưng từ nãy đến giờ. Không hề có thứ gì lạ, chỉ là một chiếc vòng tay. Chẳng lẽ hàng hóa lúc lên xe đã hỏng rồi? Nếu không thì sao cô ta dám ngang nhiên kiểm tra hàng trước mặt tôi? Mở ra kiểm hàng cho tôi. Tôi không cần anh nữa. Không cần cũng được. Nhưng em phải ký một bản cam kết không bắt tôi bồi thường. Nếu hàng hóa bị hỏng, em phải tự chịu trách nhiệm. Anh đang mơ à? Hàng của tôi trị giá mấy trăm triệu. Anh nói không bồi thường là không bồi thường sao? Tôi không đồng ý đổi xe giữa chừng. Nếu em nhất quyết đổi, thì phải ký cam kết. Tôi sẽ tự bắt xe về sau khi đến nơi. Tự em lo liệu lấy đi. Nói xong, anh ta không ngoảnh lại, vẫy một chiếc taxi rồi rời đi. Xác nhận Đường Muội đã đi xa. Tôi mở cốp xe ra, tiến đến chỗ những kiện hàng. Tôi vừa quay video làm bằng chứng, vừa chậm rãi mở một trong những gói hàng dày cộp ra. Khi tôi từ từ mở nó, cảnh tượng tiếp theo khiến tôi suýt nghẹt thở. Bên trong, hàng hóa vốn dĩ đã bị hỏng. Tôi cẩn thận đóng gói lại như ban đầu. Cuối cùng cắn răng đạp ga đi tiếp. Trên đường, tôi mua một cây gậy gỗ dài, đặt nó ở ghế phụ lái. Khi đến nơi, Đường Muội đứng khoanh tay bên lề đường. Rõ ràng đã chờ tôi khá lâu. Sao lâu thế này? Biết vậy đã không nhờ anh rồi. Lê mề quá, nhanh mang vào cho tôi. Tự em tìm người mà khuân. Tôi không có dịch vụ này. Được, vậy tôi phải kiếm hàng trước. Hàng mấy trăm triệu. Ai dám chắc là không bị anh làm vỡ. Cô ta bước lên thùng xe. Tôi cảnh giác đi theo sau, quan sát. Kết quả là chưa kịp mở hộp, cô ta đã hét lên. Vỡ rồi, toàn bộ đều vỡ hết. Anh vận chuyển kiểu gì thế này? Hàng mấy trăm triệu mà anh làm vỡ hết. Anh phải bồi thường 2 triệu. Cuối cùng, chỉ muốn nói sắp Tết rồi, lo giữ gìn sức khỏe đấy. Đừng quên đăng ký kênh nhé.